Kính thưa các quý vị đại biểu, Hội đồng thẩm định cùng toàn thể các nghệ nhân, diễn viên, nhạc công các tỉnh bạn, Thanh Hóa, nơi có dòng Mã Giang đổ ra biển cả, được hội tụ bởi nhiều mạch nguồn văn hóa của 7 dân tộc anh em, Kinh, Mường, Thái, Dao, Hơ Mông, Thổ và Khơ Mú. Mỗi tộc người mang một sắc thái riêng biệt, đã tạo nên một bức tranh lung linh, đa sắc màu văn hóa xứ Thanh. Thanh Hóa có huyện Mường Lát, Quan Sơn, Quan Hóa, Lang Chánh, Thường Xuân, chung đường biên giới 213 km với tỉnh Hủa Phăn Lào. Hai tỉnh láng giềng gần gũi hữu nghị, truyền thống, mãi mãi xanh tươi, đời đời bền chặt. Hôm nay, về tham gia Ngày hội Văn hóa Việt-Lào lần thứ 3 tại tỉnh Điện Biên năm 2022, Đoàn nghệ nhân dân gian tỉnh Thanh Hóa trân trọng gửi tới quý vị chương trình nghệ thuật với chủ đề Thắm tình đoàn kết, Thanh Hóa, Hủa Phăn. Các tác phẩm chương trình tham gia gồm có hòa tấu nhạc cụ dân tộc Thái, tiếng cồng gọi bạn, phát triển âm nhạc dân tộc Thái, Nguyễn Thị Mai Hương, biểu diễn toàn đoàn. Cô gái Sầm Nưa xinh đẹp, biểu diễn Vi An Đông, Hơ Thị Dợ. Tình Việt Lào, biểu diễn toàn đoàn. Độc tấu kèn Mông, tiếng kèn trên đỉnh Pù Mằn, biểu diễn nghệ nhân Thao Văn Dính. Trình diễn trang phục dân tộc Mông, dân tộc Khơ Mú, dân tộc Thái Đen tỉnh Thanh Hóa. Tình Thanh Hóa Hủa Phăn, biểu diễn toàn đoàn. Sau đây, chương trình xin phép được bắt đầu. Trống hội, cồng chiêng là những nhạc cụ quan trọng, là linh hồn của các lễ hội, các trò chơi, trò diễn của đồng bào dân tộc thiểu số xứ Thanh. Trong âm vang của núi rừng, tiếng trống, tiếng chiêng hòa quyện cùng với tiếng kèn bè đã làm nên bản hòa tấu độc đáo, mang đậm bản sắc của núi rừng Thanh Hóa. Đây cũng là âm thanh, là giai điệu đoàn kết với tỉnh bạn của Phăn. Chuyện kể rằng đôi trai gái yêu nhau, chàng quê Thanh, cô gái nước bạn Lào. Hủa Phăn đẹp, Sầm Nưa là thủ phủ, hẹn cùng nhau vui múa điệu lăn tơi. Ta gặp nhau trên đỉnh một sườn đồi, kết lương duyên thắm tình vững nghị. Về quê Thanh cùng chung dòng suy nghĩ, cô gái Sầm Nưa ơi, cùng hát khúc lăn tơi. Thanh Hóa, Hủa Phăn đẹp mãi đến muôn đời. Ô đê này em gái tên yêu khó tăn ra đôi chiến sĩ, người diệt thù vì dân đỡ chưa về. Ô đê đời xưa em bao ngày về bên em. Người đẹp ơi, anh về. Có một tình không đẹp, không đẹp, không đẹp, không đẹp em rất là tình cùng em. Hát làm từ tay anh ấn vang, chống sửa với đôi tay mình, tấm nón trong là con nhịp càng tình cảm anh ta nhìn thấy em cười tươi, trong tim cười ước cũng bắt về, vui đủ cười trong tất cả, là thật trai cho mặt nắng, là thật trai cho mặt nắng, với cô em em nhớ. Kéo đưa tay qua đời trời, với cô em em nhớ. Kéo đưa tay qua đời trời. Ôi ơi, cái nào mình cách hát mình cách hát muốn một tình không đẹp, không đẹp, không đẹp em vẫn đang say không theo mặt lắm cười đẹp thành cơn gian trong chiều hay đôi tay em vẫn cuốn trong ta không nhẹ nhàng anh ta chỉ em cười tươi trong tiếng cười ấm tắt đèn ôi nụ cười sống vàng vẫn thật trai luôn à vẫn thật trai luôn à với cô em thương nhớ nhớ thương anh mãi đời chờ với cô em thương nhớ nhớ thương anh mãi đời chờ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Bắt mắt tay của ta với cô em thương nhớ kéo thương anh qua đời chờ với cô em thương nhớ kéo thương anh qua đời chờ với cô em thương nhớ kéo thương anh qua đời chờ đợi chờ anh em nhé người đẹp ơi. thương nhau mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng nổi, mấy đèo cũng qua. Việt Lào hai nước chúng ta tình sâu hơn nước Hồng Hà Cửu Long. Như xưa kia chẳng vơi dòng, câu thơ bác mãi tạc lòng trắng con. Chia từng hạt muối nắm cơm, chung cùng cánh võng Trường Sơn đại ngàn. Gánh cùng muôn nỗi gian nan, vui cùng mỗi khúc khải hoàn gieo ca. Máu mồ hôi đã huyện hòa, mãi anh em mãi một nhà có nhau. Em ở bên này Tây Trường Sơn, ở bên này Đông Trường Sơn. Đôi người cho nhau câu hát ân tình, câu hát dân ca của Lào Lục Lào Sơn Lào Xuông, câu hát dân ca của quê mình quan họ đến với nhau. Người ơi, người ơi, đừng về. Em ở bên Tây, anh ở bên Đông, hai nước nghe chung tiếng gà gáy sáng. Đất nước Trăm Pa, đất nước tiên rồng, chúng bước đi lên xây đắp mối tình. Tình Việt Lào anh em, tình Việt Lào anh em, thoải mái không bao giờ phai. Câu hát dân ca của quê mình quan họ đến với nhau. Người ơi, người ơi, đừng về. Em ở bên Tây, anh ở bên Đông, hai nước nghe chung tiếng gà gáy sáng. Đất nước Trăm Pa, đất nước tiên rồng, chúng bước đi lên xây đắp mối tình. Tình Việt Lào anh em, tình Việt Lào anh em, mãi mãi không bao giờ phai. Bên này Đông Trường Sơn, đơn gửi cho nhau câu hát ân tình, câu hát dân ca của Lào Lùng Lào Sơn Lào Xuông, câu hát dân ca của quê mình quan họ đến với nhau. Người ơi, người ơi, đừng về. Em ở bên Tây, anh ở bên Đông, hai nước nghe chung tiếng gà gáy sáng. Đất nước Trăm Pa, đất nước tiên rồng, chúng bước đi lên xây đắp mối tình. Tình Việt Lào anh em, tình Việt Lào anh em, mãi mãi không bao giờ phai. Kèn Mông là loại nhạc cụ quan trọng trong sinh hoạt văn hóa của đồng bào dân tộc Mông Thanh Hóa. Nó chứa đựng bao tâm tư tình cảm của người dân vùng cao. Âm thanh của tiếng kèn đã níu chân bao thi nhân mặc khách, là sợi dây kết nối tình cảm, tình đoàn kết gắn bó bản làng. Dù đi đâu về đâu, chỉ cần nghe âm thanh ấy thì hình ảnh quê hương lại hiện về. núi sông liền một dải, cùng uống chung giọt nước, cùng tựa lưng vào dãy Trường Sơn hùng vĩ. Nhân dân hai nước đã xây dựng mối quan hệ đoàn kết, thắm tình hữu nghị, anh em như thể sinh đôi, đường đi muôn dặm không rời xa nhau. Dù ngàn dặm thẳm suối sâu, bước đường xa vẫn cùng nhau quân hành. Dẫu rằng muôn vạn gian nan, Hủa Phăn Thanh Hóa thắm tình anh em. Thanh Hóa và Hủa Phăn luôn siết chặt hai bàn tay, bao người đã gắn bó như hai anh em thiên Lào. Thanh Hóa và Hủa Phăn luôn siết chặt hai bàn tay, kết đoàn trong chiến đấu, yêu thương nhau trong hòa bình. Tình Hủa Phăn cùng năm địa lý, vui là con hương nét hương diệu đầu. Để tình Thanh đến bờ thiên kia, cố dân ca sâu xuyên mái lòng ta. Cùng nhau ta hát cái lòng ơi tuyệt vời, cùng nhau ta múa điều làm không sao mà đi. Cùng nhau ta hát cái lòng ơi tuyệt vời, cùng nhau ta múa điều làm không sao mà đi. Thanh Hóa leo Hủa Phăn, đắp mưa căn xa nơi, biết tìm giam vỡ ai, ai nói hào Việt Lào. Thanh Hóa và Hủa Phăn, chắc mưa căn xa nơi, áp về xa mà khi hầu man điền Lào. Hủa Phăn vùng đất địa lý, vui là con hương nét hương diệu nồng. Tình Thủy Thanh bên bờ điền kia, có dân ca sao xiết mái lòng ta. Cùng nhau ta hát cái nào ơi tuyệt vời, cùng nhau ta múa điều làm không sao mà đi. Cùng nhau ta hát cái nào ơi tuyệt vời, cùng nhau ta múa điều làm không sao mà đi. Thanh Hóa và Hủa Phăn luôn siết chặt hai bàn tay, bao giờ đã gắn bó như hai anh em Việt Lào. Thanh Hóa và Hủa Phăn luôn siết chặt hai bàn tay, kết đoàn trong chiến đấu, yêu thương nhau trong hòa bình. Tình Hủa Phăn cùng năm địa lý, vui là con hương nét hương diệu nồng. Tình Thanh bên bờ điền kia, tôi dân ca sao xuyên mái lòng ta. Cùng nhau ta hát cái lòng ơi tuyệt vời, cùng nhau ta múa điều làm không sao mà đi. Cùng nhau ta hát cái lòng ơi tuyệt vời, cùng nhau ta múa điều làm không sao mà đi. Cùng nhau ta hát cái lòng ơi tuyệt vời, cùng nhau ta múa điều làm không sao mà đi. Cùng nhau ta hát cái lòng ơi tuyệt vời, cùng nhau ta múa điệu lan bông Samadhi. Chương trình tham gia liên hoan của Đoàn Nghệ nhân dân gian tỉnh Thanh Hóa xin phép được khép lại tại đây. Xin kính chúc các quý vị đại biểu, hội đồng thẩm định sức khỏe, hạnh phúc, chúc liên hoan thành công rực rỡ. Xin trân trọng cảm ơn.